Chào các bạn, cảm ơn các bạn rất nhiều trong thời gian qua đã ủng hộ mình. Thì hôm nay cái máy lạnh của mình cũng tới định kỳ mình vệ sinh nó nha các bạn. Thì giờ mình sẽ vệ sinh cái máy lạnh mà mình không có dùng máy xịt các bạn. Mình vệ sinh bằng nước máy ở nhà mình đó các bạn. Mình câu nước máy vô mình vệ sinh. Bây giờ mời các bạn cùng mình làm nhé.